Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn đến cho mọi người cách làm bánh phô mai khoai môn hay còn gọi là taro cheesecake. Mình đã thử qua rất là nhiều loại bánh phô mai khác nhau và nổi tiếng ở Mỹ và ở Nhật. Nhưng đối với mình đây là một loại bánh phô mai ngon nhất mà mình đã có cơ hội được thử và được làm, nên mình muốn chia sẻ đến tất cả mọi người. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nhé. Đầu tiên thì mình chuẩn bị phần đế bánh. Hôm nay mình xài là khoảng 140g bánh quy giòn. Bánh quy mình xài hôm nay có tên gọi là Graham Cracker. Sau đó mình sẽ bẻ vụn và cho vào một cái bọc Ziploc. Sau đó mình sẽ dùng một cái chày và mình sẽ đập nhuyễn ra, hoặc là mình có thể cho vào food processor. Sau đó mình sẽ cho hết vào một cái tô và mình sẽ cho vào đây là 70g bơ không muối đã được làm tan chảy trong lò vi sóng. Và sau đó mình sẽ quậy đều cho hỗn hợp này được hòa quyện vào nhau. Và hôm nay cái khuôn mình xài sẽ là khuôn đế rời và nó là 8 inch hay là 20cm. Và mình sẽ dùng một cái giấy nén và mình lót ở dưới giống như thế này. Sau đó mình sẽ đổ hết cái phần bánh quy và bơ này vào. Và mình sẽ dùng tay và đè chặt xuống cái thành đáy của cái bánh giống như thế này. Nhớ là làm cho nó chặt xuống ha. Mình có thể dùng cái muỗng lớn hoặc một cái ly cũng được để đè dẹp cái này xuống. Và sau khi xong mình sẽ đem cái này đi nướng ở 350 độ F hoặc 175 độ C trong vòng 10 phút. Và bây giờ mình chuẩn bị cái phần nhân khoai môn. Ở đây mình có là 450g khoai môn đã được hấp chín. Nhớ là hấp chín một chút xíu thì nó sẽ dễ bào nhuyễn hơn. Và mình cho vào đây là 95g đường. Sau đó mình sẽ dùng một cái muỗng dày và mình sẽ tán nhuyễn ra giống như thế này. Nó rất là dễ tán nếu như mà nó đã được hấp chín. Và sau khi xong thì mình sẽ cho vào đây là 180ml kem sữa hay còn gọi là heavy whipping cream. Và sau đó mình sẽ quậy đều. Cho hỗn hợp nó được hòa quyện vào nhau. Và tại vì mình làm là có cái mùi khoai môn nên mình muốn một cái chút gì đó có màu tím. Hôm nay mình xài khoảng 1/4 muỗng cà phê cái bột khoai lang tím. Hoặc là nếu như mình không có thì mình có thể xài màu thực phẩm cũng được. Màu tím thì nó làm cho cái bánh nó được đẹp hơn. Và mình sẽ quậy đều, sau đó mình sẽ bọc lại và bỏ vào tủ lạnh trong lúc mà mình chuẩn bị cái phần phô mai. Và cho cái lớp phô mai hôm nay mình xài là 450g phô mai đã được để ra ngoài cho hết lạnh ở nhiệt độ phòng. Sau đó mình sẽ đánh máy cầm tay ở chế độ thấp nhất. Và mình sẽ cho vào đây là 70g đường và tiếp tục đánh cho khoảng 30 giây cho hỗn hợp được hòa quyện vào nhau. Nhớ là đánh tốc độ nhỏ thôi nha. Và bây giờ mình sẽ cho vào đây là 3 cái trứng. Mình sẽ cho từng cái một vào. Và nhớ là trứng cũng ở nhiệt độ phòng. Và mình cũng sẽ đánh ở tốc độ thấp nhất. Thật ra khoảng này mình không cần dùng máy đánh cầm tay cũng được, mình có thể dùng phới lòng. Và sau khi mà đã xong 3 cái trứng thì mình sẽ rây vào đây là 10g tinh bột bắp. Và mình cũng sẽ đánh sơ cho cái bột này nó được tan ra. Mình luôn để cái máy của mình ở tốc độ thấp nhất. Và sau cuối cùng là mình sẽ cho vào đây là 150ml
kem sữa hay là heavy whipping cream. Và mình sẽ đánh khoảng 20 giây nữa cho tới khi mà hỗn hợp nó được hòa quyện vào nhau. Như vậy là được rồi. Và mình sẽ dùng một cái phới dạt và trộn nó lên. Và cuối cùng là mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê tinh dầu vani. Và mình sẽ trộn đều. Và bây giờ cho cái phần đế bánh của mình, tại hôm nay mình sẽ nướng cách thủy nên mình sẽ dùng một cái giấy nhôm và mình sẽ bọc ở ngoài cái thành khuôn giống như thế này để tránh cho cái nước nó bị dính vào. Và mình sẽ đổ vào đây là lớp khoai môn. Và mình nhớ là dàn đều ra giống như thế này. Và tiếp theo đó chính là lớp phô mai. Nhớ đổ nhẹ nhàng từ từ để cho nó không có bị hòa lẫn vào nhau. Và hôm nay mình sẽ nướng cách thủy nên mình sẽ dùng một cái khay lớn hơn. Và mình sẽ bỏ lên một cái rack giống như thế này và cho vào đây là khoảng 3 cốc nước nóng. Và mình sẽ cho bánh vào và mình sẽ đem đi nướng. Mình sẽ nướng ở 340 độ F hoặc 170 độ C trong vòng 1 giờ. Sau đó mình sẽ tắt lò và mình sẽ để bánh ở trong lò thêm 40 phút nữa. Sau đó mình sẽ lấy ra và mình sẽ đem đi bỏ vào tủ lạnh ít nhất là 6 tiếng đồng hồ hoặc là để qua đêm. Và đây là bánh của mình sau khi đã nướng xong và để tủ lạnh qua đêm. Bây giờ mình sẽ dùng dao và rạch sơ một đường ở phía bên ngoài giống như thế này để gỡ bánh ra, nhớ là nhẹ nhàng nhé. Và mình sẽ mở cái khuôn ring này ra, cái đế rời, nó rất là dễ lấy bánh ra. Ta-da, vậy là bánh của mình đã lấy xong ra rồi, nhìn có hấp dẫn không nào? Mình nhìn thấy được là hai lớp rõ ràng, một lớp tím của khoai môn ở dưới và lớp phô mai ở trên. Và bây giờ mình sẽ trang trí một xíu cho cái bánh này nhìn nó được hấp dẫn thêm với một cái bông hoa hồng và hai cái nhánh húng lủi. Và bây giờ mình sẽ cắt ra cho mọi người xem là nó ngon như thế nào nhé. Đây là một loại bánh rất là ngon luôn, ngon lắm. Nếu như mà mọi người chưa thử qua, mình rất là khuyến khích mọi người nên thử một lần cho biết. Bánh này rất là béo, rất là thơm, rất là ngon. Nhìn rất là hấp dẫn luôn. Cái phần đế bánh nó giòn và cái phần lớp khoai môn rất là béo và thơm, cộng thêm cái lớp phô mai ở trên nữa. Quả thật đó là một sự kết hợp rất là hoàn hảo. Mình rất là khoái bánh này luôn. Sau khi ăn xong thì mình không có muốn ăn bánh phô mai nào khác nữa. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.